Chị rất thích cái ngắn gọn đơn giản của thầy. Hello chị Quỳnh. Hello thầy Đạt. Dạ. À, hôm nay em muốn hỏi chị một cái chủ đề mà tất cả những người đang thay đổi cái cách thức quản lý, cách thức làm việc giữa sếp và nhân viên rất là quan tâm, đặc biệt là những người đang học về OKR. Đó. Và bởi vì trong OKR ấy nó có một cái rất là hay, đó là mục tiêu nên 3 chiều, đúng không? Là từ dưới lên, trên xuống và chéo sang. Nó khác hẳn với mục tiêu thác đổ là sếp đưa cho nhân viên mục tiêu và làm. Tuy nhiên thì có một cái điều khó khăn mà em thấy là ai cũng gặp, thì mà chị đã là người đã vượt qua được cái đó rồi, thì ngày hôm nay em muốn nói chuyện với chị để có thể chia sẻ cái vấn đề này với cộng đồng. Đó là làm thế nào để nhân viên có thể tự đặt mục tiêu cho mình. Cảm ơn thầy Đạt, rất vui được lời mời của thầy Đạt cho chương trình ngày hôm nay. Nói thật là để mà trả lời được câu hỏi này ấy, thì nó cũng là cả một quá trình. Đầu tiên đấy là việc mà chị đã gặp quá nhiều cái vấn đề trở ngại, cũng là cái sự thiếu hiểu biết của mình trong việc quản lý. Và chị không biết tại sao nhân viên này bị mất động lực, và tại sao là mình đã cố gắng rất là nhiệt huyết, nhiệt tình với nhân viên nhưng mà vẫn không có kết quả xứng đáng. Và cái thực sự nỗi đau của chị đó là chị phải dừng những cái công việc mà chị đang rất là tâm huyết ở các tổ chức cũ đấy, và chị không hiểu là lý do tại sao. Và chị sau khi chị dừng công việc ở các tổ chức cũ đó và chị đi tìm hiểu nguyên nhân, và chị phát hiện ra rằng là do cái cách quản lý, quản trị của mình nó chưa đúng cách, nó chưa bài bản, nó có một cái gì đấy sai sai nhưng chị không biết ở chỗ nào. Và trong một năm mà chị nghỉ từ tổ chức cũ cho đến lúc mà chị bắt đầu đi làm trở lại ấy, thì chị có tìm hiểu rất nhiều các biện pháp KPI, VSC, rồi các phương pháp của Nhật, rồi bạn chị làm các công ty của Nhật người ta cũng tư vấn rất là nhiều, nhưng chị không tìm ra. Và cuối cùng chị phát hiện ra OKR. OKR thì nó là một cái phải nói là rất là khó. Thực ra cũng không biết nói như nào, nhưng mà có nghĩa là nếu mà nhìn qua thì là đơn giản, còn nếu mà khi mà mình thực sự làm là mình phải làm từng bước một đó. Và cái đầu tiên chị làm quen đến OKR đấy là cái bước là cái lớp CVM của thầy Đạt. Phải nói là chị phải cảm ơn bạn Lan Anh, cảm ơn bạn Oanh hoặc bạn gì đấy. Chị đã đăng ký cái lớp offline của thầy Đạt từ cái năm 2020 hay là 2019 ấy, nhưng hồi đó là chị bận, cho nên là chị cứ các bạn gọi điện đến mà chị đi học đi, chị toàn từ chối. Nhưng thực sự là may, lại một lần nữa là Covid là nó có hai mặt. Nhờ có Covid mà có cái lớp online đó, cho nên là chị mới được các bạn gọi lại và chị bắt đầu quyết tâm học cái lớp CVM đầu tiên. CVM chưa tất cả những người học CVM cũng chưa cần phải áp dụng OKR ngay. Thì học CVM chị thấy vấn đề của mình đây rồi. Tại sao nhân viên của mình không có động lực và tại sao mình không biết cách quản trị? Là lý do là các bạn không xác định được phương hướng, mục tiêu trong công việc của các bạn là gì. Và đỉnh điểm cái việc mà chị quay lại làm việc cho một tổ chức NGO khác, nó cũng là NGO, thì khi mà chị vào ấy, thực sự thầy Đạt ạ, lúc đấy chị choáng luôn. Mà một bạn nhân viên làm 10 năm, bạn bảo em chán lắm rồi đấy, bây giờ có chị vào thêm chị có thay đổi được cái gì không? Em chả có phương hướng, chả có mục tiêu trong công việc ấy. Em ngồi đây em làm, ai bảo gì thì em làm đó. Còn một bạn thiết kế nữa thì cháu mất hết phương hướng, cháu mất hết mục tiêu trong công việc rồi, cháu đang định nghỉ việc đấy. Thì thực sự là khi mà nhận một công việc mới mà gặp phải hai đối tượng như thế thì không hiểu là thầy Đạt nếu giả sử ở trong cương vị của chị thầy thấy như thế nào. Còn chị choáng luôn, chị sốc luôn. Nhưng rất là may, đúng cái lúc trong khi mà chị đi tìm không biết làm thế nào, không hiểu tại sao nhân viên của mình nó lại thế. Còn nếu như mà chị vẫn áp dụng cách quản trị cũ á, là chị đuổi luôn, chị tuyển nhân viên mới luôn. Nhưng mà chị thấy là ở những tổ chức cũ, công ty cũ của chị, cái cách quản trị của chị vẫn chưa hiệu quả. Chị đuổi việc nhân viên rất là nhiều, chị quát tháo, và ai chỉ cần hé lộ ra là không có gắn bó công ty là chị cho phăng teo luôn, cho ra đảo luôn. Thế thì đúng lúc đấy thì Lan Anh gọi điện. Lan Anh bảo chị ơi có cái lớp online CVM, chị vào đi. Thế chị vào, wow, ngay buổi đầu tiên chị đã thấy các tiêu chuẩn để có thể là lĩnh hội những kiến thức của CVM, của CFA, của là như thế này. Sếp phải là người có những cái tinh thần như thế này, 4 cái tinh thần đó. Và một điều đặc biệt nữa là tất cả mọi vấn đề xảy ra là sếp phải tự nhìn nhận về phía mình trước. Và hôm đấy là chưa học về mục tiêu đâu,
Thì bắt đầu chị quay trở về, thế chị mới nhìn nhận là tại sao từ trước nay tổ chức này nó lại như vậy, và đến lúc mình vào các bạn lại phản ứng ngược với mình như thế. Thì chị nhận ra rằng là cái tổ chức của chị là nó thành lập được 23 năm rồi đó. Thế nhưng mà cứ khoảng vài năm thì lại có một đời chủ tịch khác lên, và thường các chủ tịch cái sự tâm huyết với tổ chức nó sẽ là khác nhau. Mặc dù đến cái đời chủ tịch này thì cái sự tâm huyết nó hoàn toàn luôn, thế nhưng mà các bác ấy rất là bận, và các bác thì thường là vướng vào các công việc riêng của bác ấy, và còn để tập trung cho tổ chức thì là chưa có. Và chị có nhớ một cái câu mà khi mà bác chủ tịch hiện tại bác ấy kéo chị về làm, bác bảo là tao muốn mời một người có kinh nghiệm về quản trị, về chuyên môn, marketing, truyền thông, về tất cả mọi thứ, để mày về mày vực cái tổ chức này lên, tùy mày. Và bài học đầu tiên chị về vực tổ chức lên là chị gặp được 2 đối tượng phản ứng như thế, và chị sợ luôn. Nhưng rất là may, rất là may vì là đúng là có cái duyên là gặp thầy Đạt ở một số nơi nhưng mà chưa gặp ở ngoài đời, nhưng mà gặp thầy Đạt một số nơi, và chị đã quyết định học cái lớp đấy. Và buổi đầu tiên chưa học về đến mục tiêu, nhưng sang đến buổi thứ 2 học về mục tiêu thì chị mới phát hiện ra rằng tại sao nhân viên của mình nó lại kêu rằng nó mất phương hướng và nó không có mục tiêu. Thế là sau khi học xong, trong quá trình học thì chị vẫn chưa áp dụng gì đâu, mà chị chỉ để ý theo dõi tổ chức của mình xem là nó có giống như những cái gì thầy Đạt nói hay không. Và trong cái lớp học đấy thầy Đạt nói cái gì chị cũng trả lời đúng ý thầy Đạt, là vì chị đang bị xảy ra trong cái tình huống đó. Thực ra là nó cũng có nhiều nỗi đau trước đấy rồi, chứ không phải là đến tổ chức này là chị bắt đầu áp dụng cái mới thôi. Còn những cái cũ của chị là những cái nỗi đau mà thầy Đạt hay nhắc ở trong lớp học đó. Thì chị nói tiếp là khi mà học ấy thì chị vẫn chưa áp dụng, và chị nghiên cứu rất là kỹ, và nói thật là từng lời nói của thầy Đạt nó ngấm vào chị lắm luôn. Và đầu chị thay đổi dần dần trong lớp học. Và sau khi kết thúc khóa học thì thầy Đạt có nói một câu rằng bây giờ các anh các chị trong lớp này rồi, tôi rất muốn các anh các chị về áp dụng, nhưng mà các chị hãy nghỉ ngơi một tuần đấy, xong sau đó thì hãy áp dụng. Và có hẳn một cái group để cho mọi người ở trong đấy cùng trao đổi. Và sau đấy chị làm đúng như thầy Đạt nói luôn. Chị nghỉ ngơi đúng một tuần, chị sắp xếp tài liệu bài học, chị xem lại hết, xong sau đó thì chị bắt đầu vào công việc. Thì chị cũng muốn check in. Nói thật là chị nghe cái lợi ích check in, chị muốn check in. Thế xong rồi chị bảo để có được check in. Đoạn này em giải thích tí để những người khác hiểu. Tức là trong cái môn học đó thì nó sẽ nói rằng là nó có 4 cái thứ phải làm. Một là cái người mà muốn đạt hiệu suất ấy, người ta phải biết thiết lập cái mục tiêu ngắn hạn này. Sau đó người ta sẽ check in nó, tức là kiểm tra xem là mình đang làm đến đâu, tiến độ như nào. Và cái việc check in đấy là hàng tuần. Và nếu mà có sự hỗ trợ từ sếp trong buổi check in đấy thì là perfect. Và trong buổi check in đấy thì sếp sẽ phản hồi cho nhân viên, và recognition là ghi nhận, tức là nó có 4 thứ. Thiết lập mục tiêu ngắn hạn này, họp với sếp này, nhận lời feedback từ sếp này, và nhận được cái lời khen ngợi từ sếp này, thì cái hiệu suất của nó sẽ tăng. Đó. Thế thì ở đây câu chuyện đang là gì? Chị Quỳnh học xong về thấy cái việc họp, cái check in ấy, cái công thức check in nó rất là hay. Thì rất là muốn áp dụng ngay với nhân viên và hy vọng rằng là có kết quả ngay, đúng không? Đúng. Đấy. Rồi chị kể tiếp nào. Chị kể tiếp nhé. Thế là chị các em ơi, bắt đầu từ bây giờ, nếu như các em muốn thay đổi, các em hãy chịu khó nghe lời chị chỉ trong 4 tuần thôi, áp dụng 4 tuần là thay đổi. Đấy, đúng như thế là nói là 4 tuần. Thế bây giờ bắt đầu check in nhá. Thế trước khi check in thì đưa chị mục tiêu nhá. Thế chúng bảo mục tiêu gì? Em đang mất phương hướng mục tiêu mà. Mục tiêu gì? Thế chị nghe giọng thế là nghe giọng xuất thế là chị bực mình lắm, nhưng mà chị nghe lời thầy Đạt nói rằng là về cơ bản công việc là tốt, tất cả mọi cái gì chưa đúng là do ở sếp chưa biết cách xử lý. Và chị thế thì sai ở đâu? Thế là chị đọc lại tài liệu, thầy Đạt xong chị nhảy vào cái group ấy chứ, chị hỏi luôn là bây giờ nhân viên như này. Thế thầy Đạt bảo thế thì chị phải có mục tiêu của chị phải có một bộ mục tiêu của tổ chức đưa xuống thì các bạn biết để bám theo cái bộ mục tiêu đó. Thì bắt đầu về chị bắt đầu lên kế hoạch, chị bám vào giá trị cốt lõi này, chị bám vào tầm nhìn sứ mệnh của tổ chức, và chị đưa ra một cái chiến lược mục tiêu rõ ràng cho 3 tháng tới của tổ chức. Và sau đấy chị đưa ra ở đây, mục tiêu của chị đây, thì các bạn nhìn vào. Thì lúc đầu chị nói thật nhá, trong mấy ngày đầu các bạn đến nản lắm, các bạn là thiết lập mục tiêu như này chả ai biết cách thiết lập đâu, không biết nào đâu. Thế chị bảo thế bây giờ em có muốn tiếp tục làm việc ở đây hay không, hay như nào? Thì bắt đầu các bạn bắt đầu giải trình nỗi đau của các bạn ấy. Thì bắt đầu các bạn có rất là nhiều nỗi niềm mà chị không hề biết, nhưng mà trong cái thời gian đấy chị mới phát hiện ra là các bạn có khó khăn như thế nào.
những bạn có gia đình rồi thì gặp nỗi đau vấn đề về gia đình như nào và dần dần chị hiểu các bạn ấy. Thì cuối cùng chị nói thật là phải sau gần một tháng tâm sự giải quyết rồi bắt đầu mình hướng cái cách của mình cũng phải chủ động là hướng các bạn ấy như thế nào, thì bắt đầu các bạn mới bắt đầu hiểu ra được cách là thiết lập mục tiêu nó là như thế nào. Chị nói thật với thầy, cái chỗ này ấy, làm thế nào để trong một tháng đó chị giúp các bạn ấy biết là hướng thế nào để thiết lập mục tiêu cơ? Thế này, có những bước như này. Cái đoạn đó là cái đoạn mà mọi người không biết này. Đây có một cái bước như này mà chỗ này chị phải về sau chị mới nghiên cứu ra cái phần tâm lý học như này này. Thực sự cái lúc mà chị mới vào và các bạn ấy thốt lên với chị như thế, mặc dù là chị hơi sốc nhưng nó lại là một điều may mắn đối với chị. Tại vì các bạn ấy đã biết được nỗi đau của các bạn là gì rồi. Các bạn đã biết được là các bạn bị mất phương hướng, mất mục tiêu. Còn có những bạn ấy, bạn vào bạn làm việc vật vờ nhưng bạn chả biết là lý do tại sao. Thì lúc đó bạn không nhận thức được vấn đề của bạn đang ở chỗ nào, thì nó còn khó hơn cho mình rất là nhiều. Nhưng chị rất là may khi vào là các bạn ấy, tại vì cái vấn đề nó quá lâu rồi, các bạn ấy đưa ra cho chị được cái nỗi đau của các bạn ấy đưa ra được nỗi đau của bạn ấy, thì bắt đầu là chị ngồi chị nói chuyện với từng bạn một. Chị nói chuyện nhá, bình thường là chị không bao giờ nói chuyện đâu, nhưng mà khi bắt đầu trong một tháng đấy là chị nói chuyện này, ngày nào cũng nói chuyện. Lúc đầu là chị còn chưa biết cách dẫn dắt ấy. Một buổi nói chuyện của chị với cả các bạn ấy qua Zoom như này nhưng mà nó dài lê thê từ sáng đến tận trưa, xong rồi từ đầu giờ chiều cho đến tận tối. Thậm chí ngày nghỉ cuối tuần chị cũng bỏ hết tất cả mọi việc để chị nghe các bạn ấy tâm sự, nghe các bạn ấy nhắn tin. Nhưng sau đấy khi mà chị xem lại cái bài học của thầy ấy, với cả chị cũng hỏi ở trong thầy, trong cái group đấy thì thầy nói rằng là mình phải lead cái buổi nói chuyện đấy, tức là sau khi nghe các bạn tâm sự rồi thì mình phải hướng đến cái mục tiêu của cái buổi tâm sự là cái gì. Mặc dù là chị chưa áp dụng check in nhưng mà chị áp dụng ở cái mức độ đó thì bắt đầu chị hướng dần dần. Đầu tiên là các bạn ấy nhận ra được rằng là bây giờ các bạn ấy cần phải thay đổi, và cần phải thay đổi thì bây giờ các bạn ấy đang có những khó khăn gì. Chị tìm ra khó khăn của bạn thiết kế là bạn đang bị mất phương hướng ở trong cuộc sống, bạn là vẫn còn trẻ chưa có gia đình, nhưng mục tiêu trong cuộc sống của bạn không biết là cái gì, và bạn đang rất muốn phát triển nghề nghiệp. Nhưng nếu mà bạn cứ làm ở đây với cái kiểu mà không biết được ngày mai như nào thì bạn sẽ dễ bị mất mục tiêu. Thì bắt đầu chị mới có những cái phương hướng đưa ra cho bạn ấy. Chị có phương hướng trong đầu của chị lúc đấy nhưng mà chị chưa nói rằng là bạn ấy có thể làm ở đây, hoặc hoàn toàn là chị có thể giới thiệu thêm những cái gọi là những cái job design khác cho bạn ấy. Tức là mình nói mở ra thôi thì tự nhiên bạn thấy thích. Và chị nói rằng là với cái tầm nhìn sứ mệnh phát triển của tổ chức này ấy, nếu em làm thiết kế đẹp, em làm design đẹp thì tất cả các doanh nghiệp Singapore khác người ta sẽ biết đến em. Thì tương lai em rất là rộng mở, em sẽ không chỉ làm cho tổ chức mà sẽ có nhiều người hỏi chị rằng cái bạn thiết kế của mày là ai đấy, ta có thể để thuê bạn làm một cái job như này được không. Thì chị chỉ lấy một ví dụ như thế thì tự nhiên bạn bừng tỉnh, bạn bảo nếu mà làm tốt cho tổ chức thì mình sẽ có cái thương hiệu cá nhân. Tại lúc đó chị đánh vào thương hiệu cá nhân. Vậy làm cho tổ chức, ngoài cái việc là mình được có công ăn việc làm thì mình còn có thương hiệu cá nhân rất là nhiều. Và bạn ấy trở lên là năng động, sôi động. Và bạn bảo chị ơi, em muốn có mục tiêu của em như thế này. Nhưng mà để cái quá trình mà để bạn ấy phát hiện ra được rằng là bạn ấy cần phải làm thương hiệu cá nhân ấy, thì chị phải mất đến tầm độ khoảng gần 2 tuần để nói chuyện với bạn ấy. Nói chuyện với bạn ấy để phát hiện ra nỗi đau của bạn ấy. Và nói chuyện với bạn để chị nghĩ, để chị tư duy mindset xem là chị sẽ giúp bạn ấy như thế nào. Và cuối cùng chị giúp bạn để nhận thức ra một điều rằng là bạn cần phải phát triển thương hiệu cá nhân. Và cái việc mà phát triển thương hiệu cá nhân ở SPAV là một điều cực kỳ tuyệt vời. Tại vì đây là hiệp hội tất cả các doanh nghiệp, tất cả hiệp hội các doanh nghiệp. Thì chị chỉ cần dừng ở cái bước đấy thôi nhé. Chị chưa kể đến các bước là bạn đã có thêm động lực và bạn ấy đã muốn có mục tiêu. Bạn này phải bổ sung một cái, tại vì là mình quên, mình chưa giới thiệu. Chị nói 2-3 câu về tổ chức của chị đi nào. Tại sao cái tổ chức đấy làm tốt thì sẽ có thương hiệu cá nhân, vì nãy giờ là mình chưa nói. Xin giới thiệu mọi người là mình bắt đầu join vào tổ chức SPAV, viết tắt của Hiệp hội các doanh nghiệp Singapore tại Việt Nam, từ tháng 3 năm 2021. Đấy. Trước đấy thì mình đã biết đến tổ chức này thông qua các hoạt động về thiện nguyện. Trước đó thì mình có làm cho một tổ chức bảo vệ động vật hoang dã, thì đã từng đi xin gây quỹ ở bên này rồi, và họ cũng đã từng biết đến mình là một người rất là năng động, nhiệt tình trong công việc. Và sau khi mình nghỉ ở kia thì họ có lời mời mình về đây làm. Đó. Và đấy là lý do mà tại sao cái bạn kia bạn ấy thấy tôi là người thiết kế chính, tôi tạo ra những cái ấn phẩm đẹp của Hiệp hội các doanh nghiệp Singapore tại Việt Nam, nghe nó kinh. Đó. Và hiệp hội đấy thì rất nhiều các doanh nghiệp máu mặt. Vậy thì các doanh nghiệp, bạn em có thương hiệu ở
bạn mà làm tốt công việc của mình ở đây thì bạn ấy cũng sẽ đạt được đồng thời các cái mục tiêu nghề nghiệp và mục tiêu cuộc sống khác của bạn ấy. Cái này nó rất là trùng khớp nhá, đúng không? 3 cái vòng tròn đó gì? Mục tiêu cốt lõi của doanh nghiệp nó có phù hợp với mục tiêu của nghề nghiệp hay không, và nó có mục tiêu, nó có nằm trong cái mục tiêu cốt lõi của cái người nhân viên hay không. Yes, Ok, yeah. rất hay. Ok. Thầy Đạt biết không, trước đấy bạn không nhận ra điều đó, cho nên là bạn làm rất là vật vờ. Đến khi mà bạn nhận ra điều đó thì gần cái cuối tháng đấy, cái chuyển biến đầu tiên đó là bạn ấy thay cái profile ở trên Facebook cá nhân của bạn ấy là Heidi Designer for SBAV. Đó, bạn tự hào vì điều đó và bắt đầu bạn khoe trên Facebook là tôi làm cái này, làm như này. Đó. Và bạn ấy ra sức bạn hỏi chị là cái cách thiết lập mục tiêu như nào. Và chị ơi, chị hướng dẫn em. Lúc đấy là tự đi hỏi à? Tự đi hỏi, chủ động hỏi luôn. Còn lúc đầu tiên là chị bảo ơi em ơi làm như này thì bạn bảo không, em không muốn làm, em chẳng biết làm. Đó. Nhưng mà sau khi bạn ấy phát hiện ra rằng ồ, làm đây hay quá, mình có thương hiệu cá nhân này, thì bạn chủ động, chị ơi mục tiêu của chị như này, bây giờ chị muốn em hỗ trợ như này thì em đưa cái mục tiêu của em ra như này có được hay không. Đấy, thì bắt đầu là ôi giời ơi, lúc đấy là chị sướng lắm rồi thầy Đạt ạ. Đấy là tại sao mà thỉnh thoảng chị cứ thốt lên ở trên Facebook là vì như thế. Tại vì cái sự thay đổi của nhân viên, đấy là chỉ một bạn thôi nhá, chị đang lấy ví dụ một bạn thôi, cái sự thay đổi của bạn nhân viên đó cũng làm cho mình cực kỳ hào hứng luôn. Và chị bảo thế thì mình càng phải quyết tâm giúp cho những người khác. Đó, đấy là chị nói một bạn thôi. Thế còn những bạn khác thì chị cũng nói qua là tổ chức của chị ấy về Eco, tức là ban điều hành ấy, thì có tầm độ khoảng gần chục người, nhưng là toàn các bác founder với cả CEO, và các bác ấy rất là bận. Các bác ấy thường ủy thác hết tất cả mọi việc điều hành cho chị và 2 người nữa ở tại Việt Nam. Còn hầu như các bác ấy là người Sinh, các bác ấy đi khắp thế giới. Đó, thì ở Việt Nam thì có một bác chủ tịch nữa, thì bác ấy lấy vợ người Việt Nam, cho nên là bác ấy cũng thường xuyên ở đây, và thường là bác ấy cũng hay đồng hành cùng với chị trong mọi cái quyết định. Và dưới chị thì có một bạn design và một bạn admin. Nếu tí nữa thầy Đạt mà hỏi đến mục tiêu kế hoạch trong 2 năm nữa thì chị sẽ trình bày. Nhưng bây giờ đấy, thời đến cái mức mà chị ở cái phần này. Đoạn vừa rồi có phải tóm như này không? Là muốn cho nhân viên thiết lập mục tiêu, đầu tiên phải làm cho các bạn ấy hào hứng với việc đó. Yes. Và cách mà chị làm cho các bạn ấy hào hứng đó là gì? Là cho các bạn ấy thấy lợi ích của việc thiết lập mục tiêu. Yes. Và lợi ích của thiết lập mục tiêu đầu tiên nó sẽ là lợi ích thiết lập mục tiêu của cá nhân bạn đó. Yes. Đấy. Tức là em mà thiết lập được mục tiêu cá nhân em nhé, cuộc sống em nó sẽ khác. Yes. Và nếu mục tiêu cá nhân của em nhé, nó lại phù hợp với mục tiêu của tổ chức nhé, thì em sẽ phát triển được em trong chính cái tổ chức này luôn. Còn nếu mà giả sử, tất nhiên sẽ có trường hợp là chị nói chuyện với bạn ấy thế và bạn thấy là ok, vậy thì em tìm ra mục đích của cá nhân em rồi, và em còn tìm ra là nó không phù hợp với tổ chức. Vậy thì đơn giản thôi, là gì? Mình chia tay nhau. Xuống xe. Đó, chia tay nhau không sao cả, và tất cả đều vui vẻ. Nhưng mà như thế nó còn hơn là để rồi đến lúc người ta tự phát hiện ra là người ta lúc ấy là từ bỏ nó muộn. Em thực sự em chưa em không biết cách của chị đâu, nhưng mà hôm nay nghe chia sẻ thì em cũng học thêm được cái đoạn đấy. Tức là gì? Mục tiêu của bạn ấy là gì đã? Yes. Đúng không? Mục tiêu đó có phù hợp với mục tiêu của tổ chức hay không? Bởi vì tất cả các mục tiêu của cá nhân và tổ chức nó phải nối được với nhau, nếu mà nó tách nhau quá. Đó. Sau đó rồi bạn ấy nhìn thấy lợi ích cho cá nhân bạn ấy rồi, bạn ấy sẽ nghĩ rằng vậy thì mình sẽ cần nối cái mục tiêu của mình vào cái chị sếp này. Yes. Yes. Bạn ấy làm việc ngày đêm luôn. Bình thường deadline của một ấn phẩm truyền thông là 3 ngày, nhưng bạn luôn luôn chỉ làm trong nửa ngày, mà chị không hề không hề gọi là làm cái gì luôn. Thì bắt đầu lúc đấy thấy cái lợi ích tuyệt vời của cái việc mà khi mà các bạn có được mục tiêu rõ ràng ấy, các bạn sẽ có một động lực, mình không cần phải thúc giục. Thậm chí có những cái ấn phẩm mà làm cả ngày cả đêm nhé, các bạn thấy chị thức là các bạn ấy cũng thức theo. Khi nào là còn ganh đua với cả sếp luôn, là sếp ngủ em mới ngủ, sếp cô ngủ cháu mới ngủ. Đó, cái đấy chị có bắt đâu mà, nhưng mà tính của chị thì hay thức khuya xong rồi dậy sớm, thế cho nên là chị cũng cần phải thay đổi để cho không khổ thân các bạn ý. Thì em còn đang chưa bắt nhịp được cái này. Cái này hay ta. Từ từ chờ xem nào. Làm sao để nhân viên biết thiết lập mục tiêu. Rồi em sẽ cố gắng tóm sau. Vì với em thì đến cả cái chuyện này nó cũng mới mẻ.
Em nghĩ là nó sẽ rất thú vị cho những ai đang xem video này. Rồi, tiếp nào. Bây giờ khi mà bạn ấy thú vị như thế, bạn ấy thấy thú vị rồi thì chị hướng dẫn bạn như nào để bạn ấy thiết lập được cái mục tiêu công việc của bạn ấy cho phù hợp với tổ chức nào, phù hợp với chị nào. Đây, chị sau khi mà bạn ấy bắt đầu sẵn sàng để muốn thiết lập mục tiêu, tức là một cái bí quyết của chị ở đây là phải để các bạn nhân viên sẵn sàng và hào hứng. Còn nếu như các bạn chưa sẵn sàng, chưa hào hứng thì mình đừng có ép các bạn vội, và lúc đấy là lỗi tại mình, là cái cách của mình chưa làm cho các bạn vui vẻ hào hứng. Thì sau khi các bạn hào hứng và luôn luôn nhắn tin: cô Quỳnh ơi, cháu muốn như này, cháu muốn như thế kia, vậy mục tiêu của cháu như này, mục tiêu của cháu như thế này, thì bắt đầu chị mới đưa ra cái bộ mục tiêu của chị. Đấy, nói thật luôn là lúc đầu tiên ấy, khi mà sau 1 tháng, thực ra sau hơn 1 tháng thì là lúc đấy chị đã học xong cái lớp CPM rồi, và chị cũng học xong luôn cả cái lớp OKR rồi. Và chị bảo quái gì, mình sao tự nhiên phải áp dụng CPM chứ, lên luôn đi, lên luôn OKR đi, và chị áp dụng luôn OKR đó. Thì thầy biết không, nó có một cái lợi ích kép, đó là sau khi tất cả các bạn nhân viên đều thích thiết lập mục tiêu thì chị cho các bạn viết luôn bộ OKR. Đấy, chị nhảy bước luôn, chị không áp dụng CPM ở dưới góc hẹp nữa mà chị cho lên OKR toàn tổ chức luôn. Và bộ OKR của chị thì dĩ nhiên khi chị viết thì chị đã phải đưa cho chủ tịch xem rồi, và chủ tịch đồng ý. Chủ tịch bảo: ôi mày tuyệt vời thật, mày đúng là tao kêu gọi mày vào đây, đúng là mày là một người có kinh nghiệm tuyệt vời thật. Chả nhẽ mình bảo không, cái OKR này tôi mới biết thôi. Cái bác chủ tịch ấy, bác rất quý chị ở cái tính là chị thật thà lắm. Chị có thế nào chị nói như thế, mặc dù chị là một người thỉnh thoảng hét ra lửa thật đấy, nhưng mà chị rất là thật. Thế bác ấy bảo là: ô thế à, ô nhưng mà tao thấy hay, thôi thế mày cứ lead mọi người đi, áp dụng đi. Thì bác ấy cũng rất là hào hứng, và bác ấy xem cách chị làm như nào và để mà áp dụng được OKR như nào. Thì nói thật là cũng có sự hỗ trợ của thầy Đạt rất là nhiều, và chị cực kỳ biết ơn thầy Đạt. Đấy, rất nhiều mặt đó, thôi nhưng mà sẽ không nói cụ thể ở đây, nhưng mà nói một câu là chị rất biết ơn thầy Đạt. Thứ nhất là đã trao cho chị cái kiến thức về OKR, và thứ hai là hỗ trợ ở bên chị cực kỳ tuyệt vời, mọi người rất là biết ơn. Đấy, tiếp tục câu chuyện của chị nhé. Thì lúc đó chị sẽ bảo các bạn này set up mục tiêu để viết bộ OKR luôn, chứ không chỉ là set up mục tiêu để áp dụng ở dưới góc độ CPM nữa. Và mục tiêu này là cả mục tiêu ngắn hạn, mục tiêu dài hạn, rồi còn nó có trong bộ OKR luôn đó. Và thực ra nếu mà nói hẳn ra là cách set up mục tiêu như thế nào ở trong bộ OKR đấy, nếu mà nói đầy đủ thì nó sẽ rất là mất thời gian, nhưng mà chị chỉ nói tóm lại 3 ý. Thứ nhất là chị phải có bộ mục tiêu của chị, và khi các bạn hào hứng, các bạn nhìn vào bộ mục tiêu của chị thì các bạn ấy muốn là giúp chị, vì lúc đấy yêu chị rồi, quý chị rồi. Không chỉ một mình bạn nhân viên thiết kế đâu, mà cả bạn admin, rồi cả những cái bạn volunteer ở bên nước ngoài nữa. Các bạn thấy chị khổ sở vất vả, và điều đặc biệt là các bạn thấy chị tâm huyết. Các bạn thấy chị tâm huyết, mặc dù tâm tuổi này rồi mà cực kỳ rất là tâm huyết, còn hào hứng năng động hơn cả các bạn trẻ. Thì các bạn ấy ra sức, các bạn ấy viết cái bộ mục tiêu của bạn để làm sao nó phù hợp với cả bộ mục tiêu của chị. Nhưng chị nói thật nhá, cái bộ mục tiêu lúc đầu của các bạn viết ra ấy, thì chỉ là mục tiêu là các bạn ấy bị gắn với cả mục tiêu cá nhân, tức là mục tiêu riêng tư vào. Riêng tư. Ví dụ như thiết kế thì bảo cháu muốn đi học một lớp UX, cháu muốn đi học một lớp về UI, thì bạn cũng đưa vào. Thì lúc đấy mình là người sếp, mình phải học về OKR, và mình phải phân biệt được đâu là mục đích riêng tư, mục đích của tổ chức. Mình nói cho bạn biết để bạn tách ra. Và lúc đấy chị hứa với bạn là cháu cứ viết bộ OKR của tổ chức đi, xong sau đó cô sẽ hướng dẫn và hỗ trợ cháu viết thêm bộ OKR của cuộc sống của riêng cháu. Úi giời, bạn ấy càng sung sướng. Thế là bạn đi ra sức hoàn thành bộ OKR đấy. Bộ mục tiêu của bạn ấy nhá, đầu tiên là bạn viết được của bạn ấy, xong sau đó thì phải gắn liền với cả mục tiêu của sếp, có nghĩa là của chị. Nhưng nó có một điều cực kỳ quan trọng như này: mục tiêu của bạn admin và mục tiêu của bạn thiết kế lúc đầu không liên quan gì đến nhau. Và chị có học được ở trong OKR là mục tiêu là phải có sự liên kết chéo. Đấy, kể cả của bạn kế toán tài chính không liên quan đến nhau. Và chị nhận thấy rằng trước đấy là hay có sự tranh cãi nhau, vì không hiểu nhau, vì không biết là người khác đang làm cái gì. Thế nên chị bảo là ok, các con, các cháu, các em rất là tốt, phục vụ cho bộ OKR của chị, của cô này cực kỳ tốt rồi, nhưng các bạn chỉ tốt với cô không thôi, chưa đủ. Tổ chức vẫn bị lục đục, vẫn bị mất đoàn kết, là vì các bạn chưa hiểu nhau. Thế bây giờ mọi người sâu hết các bộ OKR của mọi người ra đi, xong để cho xem là những người khác có thể hỗ trợ để liên kết chéo với cả phòng ban khác như thế nào. Thì lúc đó nhá, bạn admin là một bạn đã làm ở đây 10 năm, nhưng mà kỹ năng về tất cả kỹ năng công sở, kỹ năng viết mail, rồi kỹ năng về Word Excel của bạn cực kỳ là kém. Thế là bạn viết ra là có ý tưởng là trở lên admin là professional, có chuyên nghiệp. Thế là
cái bạn thiết kế bảo thế thì em sẽ giúp chị thiết kế một bộ gọi là bộ văn phòng theo kiểu formal, nào là thư, nào là Word, nào là Excel, nào là PowerPoint, theo đúng cái form mẫu branding. Branding ấy chị Quỳnh cô Quỳnh cô ấy dạy em rất là nhiều và em rất muốn áp dụng branding vào trong cái thiết kế này đó. Thầy thấy không, nó cứ liên kết và tự nhiên bạn admin bảo ôi sao cháu hay thế, cháu tốt thế, thế thì giúp cô nhá. Thế là rồi chúng nó vui vẻ, chúng nó làm việc với nhau mà chị ở bên ngoài chị cứ cười thôi. Chị thích lắm. Nhưng mà tất cả mọi thứ chị tức là phải có sự liên kết chéo ấy, và để làm được sự liên kết chéo ấy thì mình phải là một người tạo ra môi trường. Nếu như chị không truyền những kiến thức về branding, nói thật là cũng nhờ branding học ở nơi cộng đồng của cùng với cả thầy Đạt, cho nên là chị có rất nhiều thứ mà khi mà bạn designer là bạn rất là tham vọng. Bạn ấy muốn là không dừng ở thiết kế mà bạn muốn là sau này là có một công ty riêng các thứ, thì chị nói về branding và bạn rất là nắm rất là rõ. Và khi mà bạn biết rồi thì bạn ấy bảo em sẽ thiết kế cho chị admin một bộ như thế này nhá, chuẩn luôn. Và bạn thiết kế, bạn đưa cho bạn admin và bạn admin rất là thích. Thì trong cái bộ mục tiêu của bạn thiết kế và bạn admin là phải có sự tương tác liên kết chéo lẫn nhau. Đấy là chị lấy một ví dụ thôi, nó còn nhiều những cái mục tiêu khác nhưng mà nó hơi tế nhị nên chị không nói ra đây được, nhưng chị chỉ lấy một ví dụ như thế thôi. Có nghĩa là cái mục tiêu của bạn thiết kế nhé, bây giờ chị cứ tập trung vào nhân vật chính là thiết kế đi. Mục tiêu của bạn thiết kế là phải hỗ trợ cho cô Quỳnh, hỗ trợ cho tất cả các mục tiêu như làm webinar này, đợt vừa rồi làm webinar với thầy Đạt ấy, là bạn hỗ trợ chị rất là nhiều này. Đấy, chị không hề thúc giục, không hề yêu cầu, nhưng bạn tự đưa ra mục tiêu hỗ trợ này đó, và hỗ trợ cho cô Quỳnh này tất cả những mục tiêu chính của sếp này, xong sau đó lại hỗ trợ cho cái người ngang hàng với mình là cái chị admin đó, xong lại còn hỗ trợ cho cả cái chị kế toán nữa. Đấy, chị kế toán có cái gì nhưng mà cái phần kế toán thì nó hơi ấy cho nên chị sẽ không nói rõ, mà chị chỉ nhấn mạnh vào phần thiết kế thôi. Thì tự nhiên các bạn ấy làm việc với nhau rất thích. Và có một bạn volunteer là bạn massage ở bên nước ngoài nữa, bạn đấy thì là chuyên edit tiếng Anh các thứ, bạn ấy là một người rất là chuyên nghiệp. Và khi mà được bạn Hiếu này hỗ trợ mà làm những cái nhanh ấy thì bạn ấy tự nhiên cũng hào hứng luôn và cũng muốn join vào. Đấy, và đấy là lý do tại sao khi mà nhìn thấy bọn chị áp dụng cái công cụ VN OKR đấy thì bạn ở bên nước ngoài kia cũng muốn áp dụng, nhưng mà thực sự là chị chưa tác động được nhiều. Bạn ấy cũng không có do, nhưng mà nó chưa được đều. Chị sẽ có cách để hướng sau theo quý tới. Bọn chị đang lập cái bộ OKR mới và bắt buộc tất cả mọi thành viên, chị nghĩ ra cách phải join vào hết. Nó kể cả volunteer, kể cả part time full time cũng phải join vào hết. Cái đấy là chị đang đau đầu mấy tuần nay rồi. Đấy, cái đấy chia sẻ sau. Đấy, tiếp tục nhá. Thì cái mục tiêu thứ nhất là phải có liên kết với cấp trên này, thứ hai là của chính mình, và thứ ba là phải có liên kết chéo. Và với thì chị còn đưa ra thêm một cái tương lai cho các bạn này. Ở trong 2 năm tới là 2 cái năm rất nhiều hoạt động giữa SBAV và đại sứ quán cũng như là giữa Singapore và Việt Nam, tại vì năm tới sẽ là năm kỷ niệm 50 năm ngày thành lập mối quan hệ Singapore Việt Nam và kỷ niệm 23 năm ngày thành lập của tổ chức, thì sẽ có rất nhiều hoạt động. Vậy thì làm thế nào để mọi người có một cái khung chiến lược, có một cái bộ khung mục tiêu dài hạn. Ok, dài hạn để cho thiết lập cái đấy thì bắt đầu mọi người mới đưa ra mục tiêu của mình. Và chị nghĩ là vậy lúc đấy các bạn không phải là chỉ nhân viên như này, các bạn sẽ lúc đấy sẽ là tầm quản lý cấp trung. Tầm quản lý cấp trung thì các bạn phải lớn mạnh và các bạn phải học cách tự thiết lập mục tiêu cho mình rõ, để sau này các bạn còn training nhân viên ở dưới. Thế là các bạn ấy ai cũng hào hứng. Chị ơi, có cái đâu như nào để sau này em có quân, em còn biết cách quản lý. Đấy, Người vẽ giấc mơ. Chị Quỳnh giờ gọi là người vẽ giấc mơ. Vẽ tí thôi là các bạn nhân viên, thực ra nói là một tí nhưng mà chị đã phải rất là kiên trì, rất là tâm huyết đấy thầy ạ. rất tâm huyết, kiên trì. Chị mất đến hơn 1 tháng cho cái chuyện là giúp các bạn ấy. Và chưa kể là cái này em thấy rằng là tất nhiên là mọi người sẽ kỳ vọng là làm nhanh hơn được một chút, ví dụ 1 tuần thôi, chứ 1 tháng như chị Quỳnh thì cũng khó đấy. Nhưng mà nói chung ấy, theo em là như này, mọi người phải nhìn nhận qua cái câu chuyện của chị Quỳnh, em nhận thấy là như này. Đầu tiên chị phải muốn làm cái đã. yes. Tức là chị phải tin rằng cái việc là nhân viên thiết lập mục tiêu là đúng đắn, thay vì việc là gì, ở những tổ chức cũ là gì, tôi vứt cho anh cái mục tiêu, anh làm đi, anh làm không được tôi đuổi anh. Thì bây giờ chị Quỳnh đã thay đổi cái tư duy và chị Quỳnh tin rằng ấy, cần phải để nhân viên tự thiết lập mục tiêu, và đây là cái thứ niềm tin giới hạn mà phần lớn mọi người không vượt qua được. Mọi người vẫn nghĩ rằng là cái phong cách cũ là gì, tôi thiết lập mục tiêu cho nhân viên luôn, tôi vứt đấy để ông làm đi. Đó, và cách đó gì vừa nhanh, vừa đỡ mình, vừa đỡ ngồi nói chuyện. Đó.
Thì em đã thấy rất nhiều người là gì, không phải ai học về thì cũng làm được như chị Quỳnh đâu. Có những người về là gì, cũng bảo ok em thiết lập mục tiêu đi nhé, nhân viên nó bảo em không biết thiết lập thì bắt đầu không biết cách nào để giúp nhân viên. Nó chờ khoảng 1-2 hôm nhân viên nó vẫn bảo nó không biết thiết lập, thì y như rằng lại quay trở lại, thường rồi thì tao vứt cho mày mục tiêu đấy, xong đó. Còn cái việc ông Đạt dạy thôi bỏ qua. Đúng đấy. Nó kiểu thế, cho nên là đầu tiên là mà phải giống như chị Quỳnh, tin vào cái việc nhân viên tự thiết lập mục tiêu, nó chính là nguyên lý quản trị. Yes. Chúng ta hay làm ngược các nguyên lý quản trị. Nguyên lý là gì? Hãy để từng người thiết lập mục tiêu của họ, sau đó kết nối với sếp, kết nối với cả đồng nghiệp. Yes. Thì nó sẽ tạo ra gì? Tạo ra những cái giá trị giống như chị vừa nói. Nhân viên hiểu mục tiêu bản thân họ, hiểu mục tiêu tổ chức thì tự họ sẽ hào hứng. Và với những người làm việc 10 năm, với những cái đứa cháu mà sếp vừa vào chẳng nể nang gì cả, nói luôn tôi chán việc lắm rồi. em và chị lúc đấy thì em hoảng, khi em thôi bỏ, tôi đằng nào cũng chưa làm, thôi bỏ. Đúng. Đó. Chị đã từng nghĩ như thế đấy, nhưng mà rất may là có thầy ạ. Chị bảo thôi thầy cứ nói hết đi, xong chị chia sẻ thêm một chút xíu nữa. Thế thì hóa ra là gì, cái việc để cho mọi người biết được mục tiêu của nhau, biết mục tiêu của tổ chức, để mọi người chủ động thiết lập mục tiêu ấy, nó có sức mạnh ghê gớm tới mức mà biến đổi những cái người mà vốn đã tiêu cực chỉ trong một thời gian ngắn, không cần phải nói gì thêm, đúng không? Sự biến chuyển ở đây là gì? Biết mục tiêu cá nhân, biết mục tiêu tổ chức, và chị Quỳnh không cần phải nói gì cả, tự xông vào để xin được viết mục tiêu, để gắn mục tiêu của mình với tổ chức. Họ thấy cái lợi ích của họ trước tiên, sau đó lợi ích của họ giúp được cho lợi ích của chị Quỳnh là người mà họ yêu quý, và giúp cho lợi ích của tổ chức mà họ đang tin vào. Nó bắt đầu từ cá nhân, nhưng mà nó dần dần nó trở thành cái lớn hơn. Yes. Và đấy chính là cái động lực. Và mình có cần, thậm chí câu chuyện hài hước là gì, sếp phải ngủ sớm, nếu không nhân viên nó không chịu ngủ. Em nghĩ các công ty khác không có cái chuyện này. Như kiểu ở công ty em ấy, thì là thứ Bảy Chủ nhật em hạn chế làm việc, bởi vì em mà làm phát là bọn nhân viên nó cũng làm. Thế thôi, mình cũng phải hạn chế làm việc vào ngày thứ Bảy Chủ nhật, không có nhân viên nó là bắt chước nó làm theo. Đấy. Thế khi để mọi người tự đặt mục tiêu thì N cái lợi ích nó xảy ra rất hay. Ok, chị chia sẻ nốt cái phần cuối đây đi. Phần cuối thực ra chị rất là kinh nghiệm và rất là thương đau nhiều ở trong cái vấn đề quản trị rồi, và chị biết rằng là chị cũng chị học ngoại thương ra, và chị chủ yếu là học về chuyên môn thôi, còn về quản trị bài bản là chị không được học. Và trước nay chị làm ở những tập đoàn lớn, kể cả những công ty cũ, thì nó theo cái kiểu quản trị là mục tiêu thác đổ, cho nên là chị bị ảnh hưởng đến cái đấy. Và bây giờ chị muốn thay đổi, và chị nói thật với thầy Đạt là lúc chị mới sang đây quy mô, kể cả bây giờ số lượng người rất là ít. Thực sự làm với chị bây giờ chỉ có hai bạn thôi, còn chưa kể làm với chị thì những người khác là volunteer, part time các thứ, thì mình phải quản lý theo kiểu khác. Lúc đầu người ta nói thế nhá, là chị đã định nghỉ rồi, nhưng mà chị học với thầy Đạt thì chị học được cái năng lượng, và chị bảo là nếu bây giờ nghỉ thời này thì cũng chả biết là mình set up cái gì mới, mà set up cái gì mới thì mình cũng lại phải thực hành cái quản trị. Vậy thôi bây giờ mình hãy bằng lòng với những gì mình có trong tay, kể cả quy mô của mình ít người, mình bằng lòng với có. Nhưng nếu mà quy mô ít người mà mình áp dụng được OKR bài bản và thuần thục, thì kể cả sau này quy mô 100 người, 1000 người, lúc đó mình áp dụng mới tốt được. Và đấy là lý do tại sao mà lúc học thầy Đạt thì trong lớp rồi toàn CEO founder, bao nhiêu người, mỗi mình chị không dám nói ra con số của chị chỉ có mấy người, 4-5 người. Nhưng mà thực sự là cái năng lượng của thầy Đạt với cả sự hỗ trợ của thầy Đạt rất là nhiều. Chắc là thầy Đạt cũng hiểu, vì chị quyết tâm áp dụng. Và kể cả chị chỉ muốn nói với mọi người rằng là cái OKR và cái mục tiêu này ấy, thậm chí một mình áp dụng được, công ty doanh nghiệp quy mô 2-3 người cũng áp dụng được, 4-5 người, 10 người cũng áp dụng được, 100 người, 1000 người cũng áp dụng được, miễn làm sao là mình quyết tâm làm, và mình làm bằng cả tâm huyết của mình. Đấy. Còn thì nếu mà lúc đấy mà nghe nhân viên nói thế, chị sẵn sàng chị nghỉ để chị đi có thể set up cái business riêng của chị, hoặc là chị đi làm sang công ty khác. Rất nhiều lời mời ở các công ty kinh doanh, người ta lời mời chị về như này, và chị áp dụng luôn cái OKR này, thì có phải là nó hiệu quả hơn rất là nhiều không? Nhưng chị vẫn quyết tâm ở đây làm dù là ít người. Và chị nghĩ rằng lúc đấy chị thêm một cái chi tiết của thầy Đạt nói nữa, rằng là nếu mà áp dụng cái này ấy, mà cái người tầng trên ấy mà người ta không thông suốt ấy, thì mình chỉ có thể áp dụng được ở quy mô nhỏ thôi. Mà ở quy mô nhỏ có nghĩa là ít người thì càng dễ bảo. Thế chị bảo thì mình khác gì bây giờ là mình đang có tất cả mọi quyền quyết định, thì mình áp dụng
coi như là mình áp dụng quy mô ít người, và chị quyết tâm chị ở lại và chị áp dụng cái này. Và thực sự đến bây giờ ấy, các bác ở trong hiệp hội rất là hài lòng với chị, và mọi người thấy là chị là gần như một luồng gió mới tất tần tật luôn. Và bọn chị cũng đang họp để bàn ra những cái chiến lược để cho 2 năm tiếp theo đấy, 15 năm tiếp theo và 35 năm tiếp theo, tại vì bọn chị có cái tầm nhìn sứ mệnh rõ rồi. Thì chị cứ làm thôi, tại vì chị bám vào cái mục tiêu khát vọng, gọi là moonshot của thầy ấy. Đó, cho nên là chị không sợ gì cả. Chứ còn ngày xưa mà bảo làm những đấy mà chị không hiểu được, chị bảo là viển vông hay cái gì, nhưng bây giờ chị không sợ nữa. Thì chị chỉ muốn chốt lại một điều rằng là đấy, tất cả những cách mà tất cả mọi thứ nó đều từ là những cái bước rất nhỏ. Mình không sợ là mình có nhiều người hay ít người, mà cái chính là ở trong tâm của mình muốn làm, mình quyết tâm làm và mình làm bằng mọi cách. Thì kể cả có ít người, bây giờ bắt đầu mọi người biết nhiều hơn ấy, bắt đầu mọi người cũng muốn open line và tổ chức sẽ mở rộng nhiều hơn. Chị hy vọng rằng trong 2 năm tới thì hiệp hội của chị sẽ mở rộng nhiều hơn, quy mô lớn hơn, thì lúc đó chị đã có bài bản từ sẵn rồi và chị không sợ nữa. Và thực sự là rất là biết ơn thầy Đạt, biết ơn về những kiến thức và năng lượng thầy Đạt đã đưa ra, và thực sự là thầy Đạt cũng hỗ trợ cho tổ chức của chị cũng rất là nhiều. Và rất mong là thầy Đạt sẽ tiếp tục hỗ trợ và đồng hành cùng với cả bên chị trong tương lai. Rất vui khi nghe những cái chia sẻ cũng như là những cái ghi nhận của chị với em và với VN-OKR. Về cơ bản ấy thì cái năng lượng và cái nhiệt tình của em thì nó không phụ thuộc vào việc quy mô doanh nghiệp hay là số tiền em nhận được. Hiện tại thì đấy, như chị biết là em không còn những cái phần training nữa mà em đổi sang coaching. Em đổi sang coaching. Chị cũng hay nói là tiếc cái lớp ấy, nhưng mà bây giờ em đổi sang coaching. Tuy nhiên ấy, thì tại sao của chị có vài người thôi nhưng mà em vẫn cứ nhiệt tình em trả lời, bởi vì là em có nề hà gì cái chuyện mọi người ở quy mô nào đâu. Yes. Bất cứ ai mà có cái sự nhiệt tình với OKR cứ nhắn tin em trả lời hết. Mà nói thực là có những cái, tại vì em làm nhiều rồi thì em biết có những thứ là em trải qua rồi, em sai rồi, và có những thứ ví dụ nói chuyện với chị Quỳnh em biết được là về sau có những người khác sai thì chỉ cần hỏi một câu mà em trả lời cho đúng một câu thôi, có thể mọi người tiết kiệm được nhiều tháng thậm chí nhiều năm học hỏi. Đấy. Nhưng cái người hỏi ấy, phải là cái người thực sự đang quyết tâm như chị Quỳnh ấy, thì dù là chị có một mình chị dùng OKR cho một mình chị thì em cũng sẽ trả lời hết mình. Đấy. Còn chị có doanh nghiệp có 1.000 nhân viên rồi, chị có cả mấy tỷ bạc chị vứt em, nhưng mà thực sự chị không tin vào và chị không định làm ấy thì em cũng chẳng giúp được đâu. Gần đây này em có trải nghiệm này, doanh nghiệp đã trả tiền em rồi đấy, nhưng cuối cùng là ngắt hợp đồng. Đơn giản là mọi người chưa thực sự cần vào cái lúc này. Đấy. Thì một là em cũng nghĩ rằng em không giúp được, hai nữa là cũng mất cái nhiệt. Còn như chị Quỳnh ấy, chị nói là một chị hay chị chỉ có một nhân viên thì với em chị vẫn là gọi như là ngôi sao sáng nhất lớp rồi. Cảm ơn thầy Đạt. Nói chung là SPAV rất là biết ơn thầy, tại vì là người ta cảm ơn chị một nhưng mà người ta sẽ phải cảm ơn VN-OKR rất là nhiều, tại vì là chị nhờ có OKR, VN-OKR và nhờ có thầy coach trong quá trình mà chị làm ấy, thì chị mới có những cái kết quả được như bây giờ. Có những việc mà trước đây tổ chức chưa làm được thì bây giờ chị vào chị đã làm được rồi, và trong năm tới chiến lược mục tiêu nó sẽ còn rất nhiều hơn nữa. Và chị hy vọng rằng là lúc đó chị sẽ lan tỏa được VN-OKR nhiều hơn. Tức là chị không chỉ là lan tỏa riêng cho SPAV mà chị muốn lan tỏa đến tất cả các thành viên của SPAV. Và hiện tại thành viên của SPAV mọi người cũng có một vài công ty họ đã áp dụng rồi, tức là cái head office ở nước ngoài họ áp dụng và họ đã đưa về Việt Nam, nhưng mà đưa về Việt Nam có thể là cái văn hóa và cái cách làm nó chưa được bài bản, và chị thực sự là muốn sau này ấy, thầy Đạt sẽ hỗ trợ họ. Đó. Và nhưng mà chị muốn là chị làm tốt ở SPAV để mọi người làm và mọi người tin vào là đấy, ông tổng ông đang làm tốt và ông đang áp dụng cái này tốt, thì lúc đó chị nói, chị truyền cảm hứng thì người ta mới tin được. Ok. Em đợi nhé, em đợi chị mang OKR của Việt Nam tới Singapore. Yes. Ok. Rồi, cảm ơn chị. Em sẽ không đợi được, em sẽ phải up cái video này ngay. Rất nhiều người đang cần, bây giờ chuẩn bị vào chu kỳ của cái năm mới rồi. Đó, hy vọng rằng là những người cần sẽ xem được video này sớm. Thank you chị nhé. Vâng, cảm ơn thầy Đạt. Ok. Cảm ơn mọi người. Bye bye thầy. Dạ.